Ok anh em. Hôm nay mình sẽ test drive con CB650R ha. Rồi. Trước khi chạy thì mình đề máy tí cho nó nóng máy ha các bạn. Ok, let's go.
working here today. If evidence cảm ơn em đã xem hết clip của mình nha. Nếu thấy hay hãy để lại like và bình luận phía dưới, và đừng quên nhấn đăng ký kênh giúp mình.